Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cắt móc nón cho bé. Ở đây mình sử dụng cái len này là len baby tuyết cho em bé. Cái sợi len này rất là mềm và nó có những cái bông tuyết này, trông cái nón nó lạ mắt. Mình sử dụng khoảng hơn một cuộn len nhé. Và ở đây mình sẽ sử dụng kim móc là 3.5 mm, tương ứng với mình đang sử dụng là kim số 6, kim tulip. Các bạn nhìn thấy rõ không ạ? Và đây là thành phẩm của mình đây. Các bạn thấy cái sợi bông tuyết này nó có những cái hạt màu khác, làm cho cái nón thêm xinh nhé các bạn. Đây, cái phần rìa nón nó hơi bèo một chút. Cái nón này mình đang sử dụng đó là cái nón cho em bé khoảng 4 tuổi. Và trước tiên thì các bạn sẽ làm cho mình một vòng tròn. Và các bạn móc cho mình lên một bính nữa nè. Các bạn sẽ móc vào đây mũi chữ T, và là cái chóp nón và cái thân nón mình sẽ sử dụng mũi T. Mình móc 10 mũi ở cái hàng đầu tiên này. 2 3, mình kéo bớt. 4 5 6 7 8 9 10. Sau đó các bạn kéo sợi cho cái vòng tròn nó nhỏ lại. Nhỏ lại như thế là được rồi ha. Sau đó các bạn sẽ lên hàng 2 và các bạn móc tiếp tục vào cái mũi đầu tiên. Đó là các bạn sẽ móc bằng mũi T và móc ở chân ở phía sau. Thay vì các bạn sẽ móc vào hai cái chân này của mũi, nhưng mà mình sẽ móc ở một chân phía sau này. Đó, các bạn sẽ đi chóp nón và cái thân nón là đi bằng cái chân ở phía này. Ở hàng sau các bạn sẽ móc mỗi chân mũi 2 mũi T. Mình sẽ làm dấu cái mũi đầu tiên nhé. Một, 2, 1, 2, 1, 2. Cái nón này thì các bạn sẽ đo theo cái vòng đầu của mẫu, và chúng ta sẽ móc cho nó vừa cái đầu của mẫu. Các bạn móc cái vòng tròn nó nhỏ hơn cái đầu mẫu khoảng từ 3 đến 5 phân. Bởi vì cái len này nó giãn đó các bạn. Thì các bạn giãn như thế thì sẽ ôm cái đầu của mẫu ha. Tổng cộng hàng thứ hai mình sẽ móc làm 20 mũi. Mình kết thúc hàng thứ hai. Sang hàng thứ ba các bạn sẽ móc một T và một mũi tăng.
Làm lại nha. 1T, và tiếp theo đó là 2 mũi vào một chân, 1 2, và các bạn sẽ móc đến hết hàng. Các bạn cứ móc như vậy, 1 mũi rồi lại 2 mũi vào một chân, 1 mũi vào. Kết thúc hàng thứ 3, các bạn tiếp tục móc cho mình một chân, 1 mũi tê, 2 mũi tê và 1 mũi tăng, 1 2. Các bạn sẽ móc liên tục như thế cho đến hết hàng. 1T, 2T và 1 mũi tăng. Các bạn nếu mà không muốn nó có cái đường gãy khúc nhiều thì các bạn sẽ móc tản mũi. Theo cách móc tản mũi là xen kẽ nhau, thì lúc đó cái nón không có bị gãy khúc, nhìn nó không bị gãy khúc ở ngay cái đường tròn khi mà mình tăng mũi. Ở hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi T và 1 mũi tăng, 1 2. Các bạn có thể đưa cái đánh dấu lên, hoặc nếu các bạn móc quen rồi thì không cần, các bạn nhìn vào cái đánh dấu trước để các bạn dừng lại. Mình đánh dấu để mình không phải đếm mũi nhé. 1 2 rồi 3, 1 mũi tăng, tiếp tục 1T, 2T, 1 mũi tăng, 1 mũi tăng, 2 mũi tăng. Và các bạn sẽ móc tương tự như thế cho đến đây, đến hết hàng. Các bạn thấy mình móc cái mũi T và mình móc ở chân phía sau, thì ở đây mình sẽ tạo ra một đường gân ở đây, một đường giống như đường móc xích, làm cho cái nón nó nổi bật lên một chút xíu đây. Đây các bạn thấy cái nón nó nổi gân lên này. Đó. Ở cái hàng trước ấy, mình móc là 3 mũi T và 1 mũi tăng, thì ở hàng sau mình sẽ tăng lên là 4 mũi T và 1 mũi tăng. Và các bạn cứ móc như thế, cứ tăng như thế, nếu mà thêm hàng cứ tăng như thế cho đến khi mà đạt cái vòng đầu cho mẫu thì chúng ta dừng lại, chúng ta không tăng nữa, chúng ta móc hân. Các bạn thấy là khi mà mình không có tản mũi ra thì sẽ bị gấp khúc ở cái đường này, nhìn nó bị gãy, nhìn không có tròn. Cho nên ở cái hàng này mình sẽ bắt đầu móc tản mũi, hoặc các bạn có thể móc từ hàng mà 2 mũi tăng 1 mũi thì các bạn tản ra móc. Mình bắt đầu móc hàng tiếp theo là 4 mũi T và 1 mũi tăng. Ở hàng này mình sẽ tản mũi ra, là mình sẽ móc, đầu tiên mình sẽ móc là 2 mũi T, 1 2 và 1 mũi tăng. Và những cái mũi tiếp theo thì các bạn sẽ móc cho mình 4 mũi T, 1 2 3 4 mũi T và 1 mũi tăng, 1 2, và các bạn móc liên tục như thế cho đến hết hàng. 1 2 3
4 và một mũi tăng. Đến cái cụm cuối cùng này, mình móc được 4 hàng, mình sẽ tăng 1, mình móc được 4 mũi chứ. Tiếp tục 1T, 2T và kết thúc hàng. Chúng ta sang hàng tiếp theo, các bạn sẽ móc là 5 mũi T và một mũi tăng. Ở đây mình móc bình thường nhé. 1 và mình chuyển kim đánh dấu lên ở cái mũi đầu tiên của hàng. 2 3 4 5 và mình sẽ sử dụng mũi tăng ở đây. 1 2 tiếp tục 1 2 3 4 5 và một mũi tăng. Ở hàng tiếp theo các bạn sẽ móc toàn mũi, nghĩa là chúng ta sẽ móc ở hàng này thì chúng ta sẽ móc là 6 mũi T và một mũi tăng, và cái cụm đầu tiên chúng ta sẽ tản mũi. Ở đây ta sẽ móc 3 mũi T, 1 2 3 tăng. Rồi tiếp theo là 6 mũi T, 1 2 3 4 5 6 mũi T và một mũi tăng. 1 2 tiếp tục 6 mũi T, 2 3 4 5 6 tăng. Tiếp tục móc tiếp tục móc 3 mũi T và chúng ta sẽ kết thúc hàng. Sang hàng sau các bạn sẽ móc 7 mũi T, 1 2 3 4 5 6 7 và một mũi tăng. 1 2 và các bạn sẽ móc tiếp tục cho đến hết hàng 7 mũi T và một mũi tăng. Sau khi móc xong phần này mình sẽ móc phần thân nón. Ở phần thân nón thì các bạn sẽ không thêm mũi nữa, mà ta sẽ móc mỗi chân mũi một mũi T và các bạn sẽ móc cho đến hết hàng. Mình sẽ rời cái kim đánh dấu lên đây. Các bạn sẽ móc mũi T cho đến hết hàng luôn. Và cái phần thân nón thì mình sẽ móc khoảng 10 hàng. 10 hàng mũi T, không thêm mũi. Khi các bạn móc xong 10 hàng mũi T thì chúng ta xong cái phần thân nón, và chúng ta chuyển qua một vòng móc phần vành nón. Các bạn có thể móc thêm hàng của cái chóp nón. Nếu mà móc thêm chóp nón thì chúng ta sẽ thêm mũi tương tự như những cái hàng trước. Ở đây mình móc cho em bé khoảng từ 1 đến 2 tuổi, cho nên mình sẽ dừng ở cái hàng này, không thêm nữa. Và chúng ta cũng vậy mà móc cho đến khoảng 10 hàng. Hoặc là các bạn có thể
tăng thêm hàng cho phù hợp với cái mẫu mà mình móc. Sau khi các bạn móc được khoảng 10 hàng hoặc là bằng cái thân của mẫu, thân mũ của mẫu, thì các bạn tiếp tục móc chữ T, chữ Y hay còn gọi là mũi kép. Các bạn móc một hàng mũi kép vẫn ở cái chân sau này. Các bạn sẽ móc, sau khi mình móc phần thân đây, từ cái hàng này là mình hàng thêm cuối cùng, thì mình móc lên cái hàng tiếp theo là không thêm mũi, thì chúng ta sẽ đếm được là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 hàng mũi chữ T. Còn đây là mình vừa móc hàng kép, mũi chữ Y hay còn gọi là mũi kép. Sau khi mình móc được 10 hàng thân thì mình móc một hàng mũi kép. Để mình chuẩn bị cho cái phần móc vành nón. Kết thúc hàng mũi kép. Hàng tiếp theo thì các bạn sẽ thêm mũi. Ở hàng này mình móc qua đây luôn, qua hai chân của mũi luôn nha. Các bạn sẽ móc một mũi kép, hai mũi kép và một mũi tăng. Tiếp tục một mũi kép, hai mũi kép và một mũi tăng. Các bạn cứ móc liên tục như thế cho đến hết hàng. Xen kẽ hai kép, một tăng. Các bạn sẽ móc liên tục như thế cho đến hết hàng. Một kép, hai kép, một mũi tăng. Mình kết thúc cái hàng tăng mũi này thì các bạn tiếp tục móc cho mình hai hàng mũi kép, mỗi chân mũi một mũi kép. Móc thêm hai hàng mũi kép nữa thì các bạn đã xong cái phần vành nón. Các bạn lưu ý là nếu mà các bạn móc xong cái mũi chữ T thì các bạn có thể kết thúc cái vòng ở ngay tại đây, là chúng ta có thể nối lại là bằng mũi trượt để chúng ta kết thúc hàng, và sau đó các bạn lên 3 bính, các bạn móc giống như hàng này mà mình lên 3 bính để mình lấy cái đầu hàng, mình móc mỗi hàng chúng ta sẽ kết thúc bằng mũi trượt, như thế thì nó sẽ đẹp hơn. Còn đây mình móc như vậy rồi, thôi mình để vậy luôn. Tiếp tục thì các bạn móc thêm hai hàng mũi kép nữa, có nghĩa là mỗi chân mũi một mũi kép là chúng ta xong phần vành nón. Các bạn có thể biến tấu thêm cái vành nón cho hợp ý các bạn. Các bạn móc. Sau khi mình móc xong hai dòng, hai hàng này, 1, 2, mỗi hàng một chân mũi, tức là hai hàng này mình không có thêm mũi, thì mình kết thúc cái vành mũi, và sau đó các bạn sẽ nối với cái
mũi đầu tiên bằng mũi trượt, và các bạn lên một bính và móc trở lại cái mũi đấy là một mũi móc đơn. Sau đó các bạn móc 3 bính, một mũi đơn. Các bạn cứ móc liên tục như thế cho đến hết hàng là chúng ta xong cái phần viền mũ 1 2 3 bính, một móc đơn, 1 2 3 bính, một móc đơn, 1 2 3. Cái hàng này là chủ yếu là chúng ta sẽ tạo bèo cho cái mũ trông xinh xắn hơn. Các bạn xem cái bèo của cái mũ mình đã móc trước nè, nó có hơi bèo bèo một chút để sử dụng cho bé nhìn dễ thương. Các bạn cứ móc như thế cho đến hết hàng, móc cho đến đây luôn nhé, là chúng ta kết thúc, là chúng ta đã hoàn thành xong cái phần chiếc nón. Sau đó các bạn sẽ giấu cắt sợi, cắt len và giấu len và xong. Kết thúc cái đây, kết thúc thì chúng ta sẽ móc vào cái mũi trượt vào cái mũi đầu tiên của hàng. Sau đó các bạn chốt len và cắt len. Sau đó các bạn giấu len thì chúng ta xong cái sản phẩm mình đã làm. Đây cái mũ dành cho bé. Mình vừa hướng dẫn xong cho các bạn cách móc cái mũ len cho bé khoảng 1 đến 2 tuổi. Đây. Cái mũ này mình móc cũng rất là đơn giản và trông bé cũng thật là dễ thương. Các bạn có thể sử dụng cái len bông tuyết hoặc cái len bất kỳ các bạn có, không nhất thiết là các bạn sử dụng cái len giống mình, miễn sao mà cái mũ, dáng mũ thì nó giống như thế này, và các bạn làm thêm trang trí thêm tùy vào cái hình các bạn muốn, hoặc là cái mẫu muốn như thế nào thì các bạn làm như thế đấy, không nhất thiết phải giống như thế này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào các bạn và hẹn các bạn trong những cái clip tới. Mong các bạn ủng hộ cho mình. Và mình cũng nói thêm là đây là cái mũ là mình dành cho em bé khoảng 1 đến 2 tuổi, còn cái mũ này là mình móc dành cho bé khoảng 4 tuổi hoặc là hơn. Để móc cho bé 4 tuổi này thì các bạn sẽ, thay vì các bạn móc tới 7 mũi tê và một mũi tăng, thì các bạn tăng thêm đến 10 mũi tê và một mũi tăng. Sau đó các bạn không thêm nữa mà các bạn đang móc cái phần thân mũ này thì các bạn móc khoảng 12 hàng. Sau đó các bạn móc cái vành mũ giống tương tự như cái mũ cho em bé 1 đến 2 tuổi. Đơn giản như vậy thôi. Hai cái nón.